Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel UCZ. Trong video ngày hôm nay, tôi sẽ nói về một sinh vật có tên là Ixtra Slide, hay tiếng Việt còn gọi là siêu cầu trượt. Bề ngoài của nó trông cũng na ná như một cái cầu trượt dành cho trẻ em, nhưng khi đến gần chúng ta sẽ thấy hai cái tay nó nằm hai bên hông chống xuống đất. Đôi mắt lại nằm trên đỉnh mái cầu trượt, trong khi cái miệng rất nhiều răng nanh lại nằm ở phía cuối đường trượt. Tuy nhiên, cái cầu trượt đáng sợ này lại không xuất hiện vào ban ngày để bị cảnh sát bế đi. Nó lại rình rập để săn con người từ chiều tối tới đêm muộn. Những địa điểm nó hay định cư đó là những công viên vui chơi cho trẻ em hoặc công viên cho người lớn đi bộ. Nó thường hay nhắm tới những đối tượng là trẻ em, bởi trẻ em rất khó chống cự nếu trượt thẳng vào cái miệng quái vật chờ sẵn đó. Ixtra Slide không chỉ đơn thuần là cái cầu trượt cho trẻ em vui chơi, mà nó chính là một sinh vật có khả năng thay đổi hình dạng như Train Easter hay Smile Room. Nó thường chọn những cái cầu trượt có sẵn ở công viên, biến đổi các bộ phận cơ thể cho thích hợp rồi trùm lên cái cầu trượt đó, tức là không phải toàn bộ cầu trượt là cơ thể của nó. Những công viên nó thường xuất hiện không thường cố định một chỗ, mà nó thay đổi chỗ săn mồi thường xuyên để không bị các cơ quan điều tra phát hiện. Con người phát hiện ra nó lần đầu từ sự kiện của một người đàn ông lớn tuổi đang trên đường đi bộ trở về nhà. Trên cung đường quen thuộc đó là một công viên nhỏ cho người dân xung quanh đi bộ, cũng như có nhiều thiết bị cho trẻ em vui đùa. Dù không để ý lắm bên trong công viên, nhưng khi đánh mắt thì ông ấy cảm thấy có điều gì lạ lùng đối với cái cầu trượt mà con ông vẫn trượt tuần trước. Đó là một cái cầu trượt màu đỏ nhưng đặt ở một vị trí giữa khoảng đất trống vắng, không có một trò chơi nào khác xung quanh nó cả. Tuy nhiên, ông ấy cho rằng có lẽ cái cầu trượt đang được ai đó lắp dở dang nên đã bỏ qua cái hiện tượng kỳ lạ đó và tiếp tục đi trở về nhà. Sáng hôm sau thức dậy đi làm và đi qua cái công viên gần nhà, ông ấy để ý thấy cái cầu trượt mình thấy hôm qua đã không còn trên mảnh đất đó nữa. Cảm giác có gì đó khó hiểu, nhưng ông ấy tự nhủ với mình là chắc tối qua về muộn buồn ngủ díu mắt nên có thể đã nhìn nhầm. 2 ngày trôi qua từ cái lần đầu nhìn thấy cái cầu trượt đó, ông ấy lại bắt gặp nó một lần nữa vào đêm tối đi về nhà, nhưng lần này ông ấy thấy một cái gì đó mờ mờ như kiểu con gì lấp đằng sau cái cầu trượt cô đơn đó. Ông lục túi lấy cái đèn pin rồi chiếu thẳng vào nắm đất trống để nhìn xem là con gì. Một cảnh tượng hãi hùng hiện lên khi ông ấy thấy toàn bộ cái cầu trượt bị bao bọc bởi một lớp bầy nhầy toàn thịt màu đỏ máu. Bởi ánh sáng đèn pin chiếu quá mạnh nên cái cầu trượt bắt đầu gầm gừ giống giọng nói của một người đàn ông, rồi miệng nó từ từ mở rộng hướng thẳng đến ông ấy. Quá sợ hãi trước khi nhìn thấy bộ mặt thật của cái cầu trượt, ông ấy rất may đã bỏ chạy được về nhà và thoát khỏi sinh vật nguy hiểm. Sự việc ngay lập tức được ông ấy báo cho các nhà chức trách địa phương nơi có Ixtra Slide xuất hiện. Nhưng từ sau khi công viên cảnh báo cho các bậc phụ huynh cảnh giác cho trẻ con chơi những dụng cụ lạ, thì ở đó Ixtra Slide cũng không còn được nhìn thấy thêm lần nào nữa. Nếu các bạn có cảm nghĩ gì về cầu trượt ma Ixtra Slide này, hãy để lại dưới phần bình luận nhé. Mời các bạn đăng ký kênh UCZ TV để theo dõi những sự kiện kỳ lạ với tôi nào. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.